Cảm ơn quý khách hàng đã gọi đến công ty cổ phần xuất nhập khẩu Faster Việt Nam. Faster Việt Nam tự hào là đơn vị nhập khẩu và phân phối độc quyền các sản phẩm, máy sản xuất cửa nhôm, cửa nhựa, phụ kiện máy, vật tư ngành cửa, mang thương hiệu Faster. Xin chào tất cả anh em trong ngành nhôm kính. Mình là nhân viên kỹ thuật của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Faster Việt Nam. Hôm nay mình có dịp về xã Bảo Vinh, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, lắp cho anh Vinh dàn máy 2 đầu Faster 5 năm mang thương hiệu Faster. Mình đã thực hiện lắp đặt và hướng dẫn anh về cách sử dụng của sử dụng máy và mình đã hoàn thành lắp đặt. Và tiếp theo là một con máy phay đố một thanh. Mình cũng đã hướng dẫn anh về cách căn chỉnh, đã phay thử cho anh rồi. Đây là anh Vinh. Anh Vinh ơi, anh cho em xin lời nhận xét về máy móc và bên kỹ thuật lắp đặt thì anh thấy cảm thấy có hài lòng về sản phẩm không anh? Bên công ty rất chi là nhiều. Dạ vâng. Đã về hỗ trợ cho mình lắp đặt dàn máy ngày hôm nay. Dạ vâng. Vâng, anh cảm ơn anh. Em chúc anh làm ăn sớm thu hồi vốn và càng ngày càng phát triển hơn ạ. Dạ, cảm ơn. Dạ vâng ạ. Em cảm ơn anh. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình. Xin cảm ơn.